Giúp bố Vạn Thọ xin chào anh em. Hôm nay em có một con 1986 new nha anh em, giới thiệu cho anh em dòng xuất Nhật nha anh em, đít lồi 2 la mã 1986, khắc ăn mòn đổ sơn cốt đồng mạ chôm xước nha anh em, ở sau cũng khắc ăn mòn. Tiếng khá là hay luôn nha anh em. 1986 new. Guộc trùng 5 nha anh em, guộc trùng 5. Đít lồi xuất Nhật nha anh em, xuất Nhật. Thích hợp cho anh em nào chơi năm sinh và chăm thuốc sưu tầm nha anh em. Anh em nào cần thì cứ inbox Zalo cho em. Em xin cảm ơn anh em thật nhiều.